cập nhật cho mọi người nhé. Cái khu vực đảo Cá Chép này thì hiện nay đã bị giải tỏa. Rất là đặc trưng của Việt Nam, đấy chính là món lẩu riêu cua bắp bò. Chào mọi người. Hôm nay thì mình có kế hoạch là mình đi cắm trại ở tại đảo Cá Chép thuộc khu vực Đan Phượng, Hà Nội. Tuy nhiên là cập nhật cho mọi người nhé, cái khu vực đảo Cá Chép này thì hiện nay đã bị giải tỏa và cưỡng chế để khai thác và đầu tư, cho nên là bây giờ chúng ta không thể nào mà đi cắm trại ở đấy nữa. Mình cũng rất là lo tại vì đi khá là xa rồi, cách Hà Nội khoảng tầm 20 cây á, thì bây giờ mà quay về thì khá là mất công. Thế là trong lúc đấy thì mình có search ở trên mạng và có tìm được một cái địa điểm, cũng chính là địa điểm mà mình đang cắm trại ở tại đây. Khu vực này thì có một đặc điểm rằng là mọi người có thể hoàn toàn yên tâm rằng là sẽ chỉ có duy nhất chúng ta cắm trại ở tại đây thôi. Và nó sẽ nằm ở ngõ 320 Hồng Hà, ở bên cạnh là chùa Già Lê. Thì để muốn vào sâu trong này thì mọi người chỉ có thể là đi xe máy thôi, chứ không thể nào mà di chuyển bằng ô tô được. Tại vì là cái đường mòn của nó ấy, thì nó có một cái lối đi rất là hẹp và rất là nhỏ. Vì ở trong khu vực này thì nằm ở trong phía khu vực làng chài, nên là mình cũng nghĩ là nếu như mà mọi người muốn ăn những cái đồ tươi sống ấy thì mọi người cũng có thể ra để mua trực tiếp từ các ngư dân ở tại đây. Ngoài ra nữa thì ở trong khu vực này nó có một cái khu vực tán cây và rất là nhiều những cái cây xanh, và phía trước thì có đồng cỏ và có cả những chú bò đang thong dong ăn cỏ ở đây nữa. Nên là phía trước thì là view sông Hồng. Đấy, có tàu bè và tàu thuyền thì qua lại. Còn phía sau lưng thì lại có những cái khung cảnh tán cây, cảm giác như đang ở trong rừng, nhưng thực ra thì là không phải. Đó. Nếu có cơ hội thì mọi người hãy thử một lần đi cắm trại và trải nghiệm ở tại đây nhé.
Hôm nay thì chúng ta sẽ thử một món ăn rất là đặc trưng của Việt Nam. Đấy chính là món lẩu riêu cua bắp bò. Món lẩu tự xôi thì ở trên thế giới đã có rất là nhiều rồi, đặc biệt là ở Trung Quốc. Tuy nhiên thì đây là lần đầu tiên mà một thương hiệu của Việt Nam, đồng thời cũng là một món ăn rất là đặc trưng của Việt Nam, đến từ cái thương hiệu là thương hiệu Omachi. Thực ra mình chưa từng ăn lẩu tự xôi của bất kỳ một thương hiệu nào đâu, nên là mình cũng chưa hiểu được cái nguyên tắc và cái cơ chế hoạt động của nó như thế nào. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng thử và trải nghiệm nhé.